Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Giá thịt lợn lao dốc, Trung Quốc cố gắng kiểm soát quy mô đàn lợn. Trung Quốc công bố các quy định mới nhằm kiểm soát chặt chẽ số lượng đầu lợn được nuôi. Sau khi đàn lợn tăng mạnh thời gian qua, gây áp lực mạnh lên giá thịt lợn ở nước này, hôm 4 tháng 3, Bộ Nông nghiệp Trung Quốc ra thông báo yêu cầu các cơ sở chăn nuôi tuân thủ nghiêm ngặt các hướng dẫn về quy mô đàn lợn nhằm ngăn ngừa biến động lớn về công suất sản lượng lợn. Sau một thời gian đã có nhiều biến động, đàn lợn của Trung Quốc lớn nhất thế giới, chiếm khoảng một nửa số đầu lợn được nuôi trên toàn cầu, đã giảm mạnh trong thời gian xảy ra dịch bệnh châu Phi từ năm 2018 đến năm 2021. Đợt dịch đó đã khiến một số lượng lớn các con lợn bị tiêu hủy, đẩy giá thịt lợn Trung Quốc tăng vùn vụt. Bị hấp dẫn bởi mức giá thịt lợn ngày càng đắt đỏ, các cơ sở chăn nuôi đã ồ ạt tăng đầu lợn từ những năm sau đó, kéo theo là tình trạng dư thừa sản lượng thịt lợn. Giá thịt lợn đã giảm mạnh do thừa nguồn cung, làm gia tăng áp lực lạm phát đã ám nền kinh tế lớn thứ hai thế giới suốt 6 tháng qua. Chính phủ Trung Quốc nói rằng các quy định cần phải được cập nhật khi hiệu quả chăn nuôi lợn tiếp tục được cải thiện trong khi tiêu thụ thịt lợn có xu hướng ổn định. Đồng thời sẽ tiếp tục thực hiện các mục tiêu dài hạn đối với đàn lợn nái. Tuần trước, chính phủ Trung Quốc đã giảm mục tiêu duy trì đàn lợn nái từ 41 triệu con xuống còn 39 triệu con. Đồng thời, cho biết sẽ chú ý chặt chẽ đến việc kiểm soát các dịch bệnh, bao gồm dịch tả lợn châu Phi. Trong khi giá thịt lợn trong nước lao dốc, thì Trung Quốc cấp phép nhập khẩu thịt lợn cho 3 doanh nghiệp Nga. Theo The Textile, cơ quan giám sát nông nghiệp Nga Roselkonazo cho biết, Hải quan Trung Quốc đã cho phép 3 doanh nghiệp Nga được xuất khẩu thịt lợn sang nước này từ ngày 28 tháng 2 năm 2024. Các sản phẩm thịt lợn được đóng gói sau ngày đăng ký đó sẽ được phép xuất khẩu sang Trung Quốc. Giá thịt lợn tại Mỹ vẫn có xu hướng tăng. Giá thịt lợn Mỹ giao kỳ hạn tháng 4 năm 2024 vẫn trong xu hướng tăng kéo dài 2 tháng, sau khi tăng hơn 1 USD trong nhiều ngày liên tiếp. Vào tuần thứ 3 của tháng 2 năm 2024, chỉ số giá thịt lợn trên sàn CME trong tuần cuối tháng 2 năm 2024 tăng ít hơn, tăng 32 xu lên 79,87 USD trên kg. Tính đến ngày 26 tháng 2 năm 2024, khoảng cách giữa giá thịt lợn giao kỳ hạn tháng 4 năm 2024 so với giá giao ngay đã thu hẹp trong tuần do các hợp đồng kỳ hạn chốt lời. Trung Quốc đẩy mạnh mua vào ngũ cốc thức ăn chăn nuôi khi giá giảm sâu. Trung Quốc đã mua hơn 20 đơn hàng ngũ cốc thức ăn chăn nuôi trên thị trường quốc tế trong 2 tuần qua, trong bối cảnh nhà nhập khẩu lớn nhất thế giới tận dụng cơ hội giá giảm xuống mức thấp nhất trong hơn 3 năm. Theo các nguồn tin quen thuộc, Trung Quốc đã đặt mua các đơn hàng ngô, lúa miến và lúa mạch từ các nhà cung cấp gồm Ukraine và Mỹ. Số lượng mua lên tới hơn 1,2 triệu tấn ngũ cốc trên cơ sở mỗi chuyến hàng là 60.000 tấn. Động thái này đã diễn ra trong bối cảnh giá ngô tại Trung Quốc tăng cao, trong khi giá ngô kỳ hạn tại Chicago, Mỹ giảm xuống mức thấp nhất kể từ năm 2020 do nguồn cung dồi dào từ các nhà xuất khẩu hàng đầu Brazil và Mỹ. Các đơn hàng này gồm ít nhất 10 đơn hàng ngô Ukraine, chủ yếu được giao từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2024, ít nhất 5 đơn hàng lúa miến Mỹ và 6 đơn hàng lúa mạch cho các đợt giao hàng tương tự. Tiếp theo chương trình sẽ là bản tin trong nước nổi bật tuần qua. Dịch viêm da nổi cục diễn biến phức tạp, Lộc Hà gấp rút ngăn chặn. Ngay sau khi phát hiện bò của một hộ nông dân ở xã Phù Lưu nhiễm virus bệnh viêm da nổi cục, ngày 26 tháng 2, Trung tâm ứng dụng khoa học kỹ thuật và bảo vệ cây trồng vật nuôi huyện Lộc Hà đã phối hợp cùng chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra, rà soát tổng thể, đánh giá tình hình dịch bệnh. Cùng với đó, cơ quan chuyên môn, chính quyền địa phương và người chăn nuôi trên địa bàn đã nhanh chóng triển khai tiêm phòng, rắc vôi bột và phun hóa chất để phong tỏa nguồn lây. Sau xã Phù Lưu, cách đây 3 ngày, ở thôn Sơn Phú, xã Mai Phụ cũng đã xuất hiện dịch bệnh viêm da nổi cục trên đàn bò của 2 hộ gia đình. Và cách đây 1 ngày ở xã Thạch Châu cũng xuất hiện những dấu hiệu, biểu hiện của một ổ dịch viêm da nổi cục mới, hiện đang chờ kết quả xét nghiệm chính thức. Ngoài ra, nhiều địa phương khác cũng đang đối mặt với nguy cơ dịch bệnh lây lan nên phải gấp rút tăng cường các biện pháp bảo vệ đàn vật nuôi. Số ổ dịch cúm gia cầm buộc tiêu hủy có chiều hướng gia tăng. Trong tháng 2 năm 2024, cả nước phát sinh 3 ổ dịch cúm gia cầm cúm AH5N1 tại 3 tỉnh Khánh Hòa, Ninh Bình và Long An. Số gia cầm tiêu hủy là 4.824 con.
Tính từ đầu năm đến nay, cả nước đã xảy ra 5 ổ dịch cúm AH5N1 tại 5 tỉnh Bắc Ninh, Ninh Bình, Khánh Hòa, Long An và Tiền Giang. Số gia cầm mắc bệnh chết và tiêu hủy là 6.769 con. So với cùng kỳ năm 2023, số ổ dịch cúm gia cầm và số gia cầm buộc phải tiêu hủy tại các ổ dịch có chiều hướng gia tăng. Hiện nay, cả nước có 3 ổ dịch cúm gia cầm, cúm AH5N1 tại 3 tỉnh Khánh Hòa, Ninh Bình và Long An chưa qua 21 ngày. Để đảm bảo công tác phòng chống dịch cúm gia cầm hiệu quả, người dân nên áp dụng các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, quy trình chăn nuôi khép kín, mua con giống khỏe mạnh, sạch bệnh ở các trang trại giống lớn được cơ quan thú y cấp phép. Cân nhắc bổ sung cơ sở lĩnh vực chăn nuôi vào danh mục kiểm kê khí nhà kính. Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam (VCCI) vừa có công văn góp ý cho dự thảo quyết định ban hành danh mục lĩnh vực cơ sở phát thải khí nhà kính phải thực hiện kiểm kê khí nhà kính cập nhật của Cục Biến đổi Khí hậu, Bộ Tài nguyên và Môi trường. Theo đó, liên quan đến danh mục kiểm kê khí nhà kính ngành công nghiệp, VCCI cho rằng dự thảo bổ sung các cơ sở trong lĩnh vực chăn nuôi. Đây là bổ sung hoàn toàn mới so với quyết định 01/2002 QĐ-TTG. Lý giải cho việc bổ sung các cơ sở trong lĩnh vực chăn nuôi vào danh mục kiểm kê khí nhà kính, cơ quan soạn thảo cho rằng các cơ sở này có mức phát thải trên 3.000 tấn CO2 tương đương trở lên. Tuy nhiên, theo VCCI, Nghị định 06/2002 không quy định các doanh nghiệp này thuộc các trường hợp kiểm kê khí nhà kính. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!